Ô, trời, sao đây? Sao để đồ này? Ủa, sao có ướt đây? Sao cái có ướt đây? Đấy, sao? Sao này con để đồ đây ướt đây? Cái con áo cũ con đâu rồi? Hả? Con áo cũ đâu rồi? Con đi tắm ra không? Đâu? Giỏi này, tắm đấy à? Con áo cũ con vào đâu? Con đang mới đây này. Để cho con này đấy nhá, cái bộ đi lấy khăn đi lấy dìm cho con này mắc con nhá. Này này nhá. Cái bộ đi lấy khăn đi lấy dìm để nóng người con ướt đấy nhá. Kiểu nào đây? Trời, cô mà đặt, con em đặt cái bố này hả? Con giỏi thế. Rồi, đi này bố mặc đồ để lạnh rồi. Phải đây, phải đây nào. Mặc đồ lạnh nhé. Con phụ bố này, nhặt đặt vào bố này. Sao con giỏi thế? Con để được bố hả? Rồi, bố thật là giỏi. Làm việc nhà đây, từ từ đi tắm này. Còn thấy không? Thấy cái này không? Thấy cái này nào? Vâng, bỏ đây. Wow. Bây giờ chỗ này phụ bố này, chào cháu nhá. Để xong việc nhá, phụ bố dần chơi nha. Ăn xong phụ dần đi chơi nhá. Không nghe nó bỏ cái gì. Nhá, ok. Rồi. Phụ bố không? Có cái nhà đó không? Có cái nhà đó không? Có cái nhà đó không? Đó,
chưa? Này, những cái nó mình lấy những cái da nên mình cứ thùng gạc này, kêu với thùng gạc rồi, kêu với thùng gạc rồi, rồi, phụ bố nhá, rồi, giỏi quá, giỏi quá. Gì đấy, có gì đây bây giờ? Bố nhìn lớn ha, chụp đỡ bố nhiều việc quá ha. Nhưng bố cho ăn gì đây? Ăn gì đây? Thì hai bố con đi nấu ăn nhá. Ăn xong thì bố dần kêu đi giàu ha, chơi nhá, được không?